Thủ Lăng Nghiêm Kinh trực chỉ đề cương. Pháp Sư Thích Từ Thông cuốn băng thứ tư. Những nêu căn mà có cái sắc tướng của trần, chủ thể năng kiến và đối tượng sở kiến chỉ là sự phản ánh tác dụng qua lại mà có ra. Tự tánh của chúng thật sự là không có tự tánh gì. Sự hiện khởi duyên sanh của chúng như những cái hình của những đám lao sậy gác chéo vào nhau. Vậy nên hiểu biết mà chồng lên hiểu biết là gốc rễ của vô minh. Hiểu biết rồi xóa đi hiểu biết mới tìm thấy niết bàn. Cần chi trong đó phải có cái gì khác, A Nan nhỉ? Trực chỉ. Tâm lý của ông A Nan cũng chính là tâm lý chung của những người đệ tử Phật. Có ai biết trong ta cái gì là gốc để phải vướng mắc mãi trong sanh tử luân hồi? Có mấy ai biết phải làm sao mở gốc để khỏi ràng buộc trói trăng? Người ta thường có quan niệm thành Phật phải là cái gì vĩ đại, xa xăm và ghê gớm lắm. Chính ông A Nan học pháp đến đây mà vẫn còn tư tưởng mịt mù xa xăm đó, từ tất chi những hàng bạc địa phàm phu. Thì ra sự thật lại quá giản đơn. Chẳng những riêng Phật Thích Ca cho sự mở gốc là giản đơn, mà mười phương chư Phật đông như số vi trần cũng đồng tình rằng vấn đề tìm gốc và mở gốc là vấn đề trước mắt, nó chẳng ở đâu xa, cũng chẳng phải do ai đem đến gốc hay mở, chính là sáu căn của ông A Nan đó. Sáu căn của ông A Nan cũng chính là sáu căn của tất cả mọi người đệ tử Phật chúng ta, ai ai cũng có. Thương ghét thân hư hỉ nộ là gốc, là tắc đó. Từ bi hỷ xả thiền định trí tuệ là mở gốc sẽ được tháo tung. Lý ở đoạn kinh này Đức Phật đúc kết trong triết lý: tri kiến lập tri tức vô minh bổn, tri kiến vô kiến tư tức niết bàn. Chảo lẫy điêu hoa đồng nghĩa với cục gốc thắt thêm nhiều lớp. Thực thà chất phát là công dụng của sự tháo gốc mở dây. Tóm lược ý thú của những đoạn kinh trên qua bài trùng tụng. Chân tánh của pháp hữu vi là không, vì duyên sanh sanh như huyễn hóa. Vô vi thì không có khởi diệt, vì chẳng thật như hoa đốm trong hư không. Phủ định vọng nhằm khẳng định có chân, nếu chấp chân thì vọng chân đều vọng. Chân và phi chân còn không có, thì năng kiến sở kiến có thực gì? Thức ở trung gian không thực tánh, như lao sậy gác chéo lên nhau. Cột hay mở đồng một bản nhân, thánh và phàm không hai ngã tẻ. Hãy trong hình những cây lao gác, pháp không pháp có, cả hai không. Nếu mờ chân lý đó là vô minh, phát minh được chân lý tức thì giải thoát. Mở gốc phải theo thứ lớp, sáu gốc mở hết, cái một không còn. Dựa nơi căn mà chọn tánh viên thông, quả nhập lưu được xem là thành Phật. Thích A Đà Na vi tế quá, tập thí như nước thác tuôn theo. Vì sợ chấp chân phi chân, Như Lai không thường nói đến, tự tâm chấp tự tâm. Pháp phi huyễn trở thành pháp huyễn, không chấp pháp chân còn không có. Pháp chân vốn đã chẳng có sanh, thì pháp huyễn do đâu thành lập? Như huyễn tam ma đề là vậy. Đó là bảo giác chắc như kim cương vương, không nhiễm như diệu liên qua, khải móng tay vượt hàng vô học. Đây là pháp của Phật mười phương, là đại lộ vào thành đô niết bàn Phật. Trực chỉ. Pháp hữu vi không có tự thể, thực chất của nó là không. Vì nhân duyên sanh cho nên có mà không thật có nên gọi là như huyễn. Nhân phủ định huyễn hữu mà phải đề cập cái vô. Kỳ thực chẳng có cái gọi là vô vi nào cả. Cái không có sanh khởi, không có diệt tận gọi đó là vô vi. Vậy thì vô vi đồng nghĩa với không có gì. Người đệ tử Phật không bao giờ hy vọng ở cái gọi là vô vi. Người được người ta quảng cáo vô vi là cảnh giới an vui hạnh phúc. Giá vọng điểu chân là một thuật ngữ thường dùng trong Phật học. Phủ định vọng nhằm để khẳng định cái trên, nhưng phải hiểu
Hết vọng là trên, mà không cầu trên trong khi hết vọng. Hết vọng cầu trên là tìm thêm một cái đầu để chồng lên cái đầu mình đã có. Đó chẳng phải là tâm trạng của kẻ điên loạn là gì? Phân biệt, đánh giá sự vật qua mừng giận, thương sợ yêu ghét là do thức trung gian đó. Mà thức thì đã phải chủ đâu, duyên sanh, duyên diệt, thức thay đổi luôn luôn, như những hình thoi, hình thang, hình tam giác, hình vuông, trong những đám mây chạy gót lên nhau, trong những cơn gió giật. Căn trần đồng là vật biểu hiện từ Như Lai tàn, phát xuất từ Như Lai tàn không tội lỗi, buộc hay mở do căn, tánh phàm do tự chủ hay không tự chủ đối với sáu căn của mình. Pháp không, không đã đành, pháp có cũng là không. Chúng nhân duyên sanh pháp, ngã thiết tức thì không. Nghe mờ chân lý không có là vô minh, tỏ ngộ chân lý có và không thì giải thoát. Mở quốc nên theo thứ lớp, một được mở, sáu quốc sẽ giải tỏa theo. Sáu quốc mở thì có một không còn. Hãy lựa căn có ưu thế để phát huy không dụng, lựa một căn mà chọn tánh duyên thông, được quả nhập lưu xem như đã thành Phật. Bởi vì Như Lai há chẳng nói tất cả chúng sanh đã thành Phật đó sao? Đức A Đà Na sâu sắc lắm, tập trí chúng sanh lại quá sâu dày. Như Lai thường không đề cập đến, ngại chúng sanh mê chấp. Này chơn nọ chẳng phải chơn. Ở kinh Thủ Lăng Nghiêm này, Như Lai chỉ dạy trong phạm vi 6 căn 6 trần và 6 thức. 6 thức vọng trách là vọng đã thành, mỏng ý trách trơn, làm cho trơn hóa ra vọng. Tự tâm trách tự tâm, tánh mình Phật lại van xin mong cầu Phật. Hả không phải pháp thi huyễn trở thành huyễn pháp đó sao? Không trách thì vọng trơn đều vắng lặng trạm nhiên, trơn còn không có, vọng tịnh đâu sanh được. Nhận thức như vậy thường xuyên, đó là cách tu thiền, là tư duy tu đó. Tu như vậy Phật gọi như huyễn tam ma đề. Đó là phương pháp thiền, nhìn vạn pháp như huyễn. Có như huyễn tam ma đề là có đạo giác chắc như kim cương vương, thanh tịnh như diệu liên hoa, phải nắm tay vượt hàng vô học, hành văn duyên giác nhị thừa. Mười phương chư Phật đồng như số vi trần, đồng đưa trên đường đó mà vào thành đô niết bàn Phật. Chỉ một cái khăn mà 6 lần cột thì thành 6 gút, mở hết 6 gút một cũng không còn. Nguyên do của 6 vị đồng. Ông A Nan chắp tay đảnh lễ thưa: Bạch Thế Tôn, này tôi nghe Phật dạy ý thú thẳm sâu màu nhiệm, nhưng tôi còn chưa rõ cách thức mở gút thế nào, và vì sao mở hết gút thì một cũng không còn. Xin Phật rủ lòng thương đại chúng trong hội này và chúng sanh tương lai, bố thí pháp tâm để chúng tôi có thể trừ sạch cấu nhiễm sâu dày trầm trọng. Bấy giờ Đức Thế Tôn trên tòa sư tử sửa nội y, vén áo tăng già lê đại y, đưa nhẹ tay lấy cái khăn hoa trên ghế thất bảo. Trước đại chúng, Đức Phật cột thành một gút, đưa cho ông A Nan xem và hỏi: Cái này gọi là cái gì? Đấy là cái gút, bạch Thế Tôn. Ông A Nan và đại chúng thưa. Đức Phật cột khăn hoa thêm một gút nữa, rồi cũng hỏi ông A Nan: Cái này gọi là cái gì? Cũng gọi là cái gút, bạch Thế Tôn. Rồi cũng cái khăn lụa hoa ấy, từng từ Đức Phật cột thành 6 gút, và mỗi khi cột xong một gút, Phật đều đưa khăn lên và hỏi như vậy. Ông A Nan và đại chúng cũng tuần tự đáp như vậy 6 lần. Phật bảo ông A Nan: Khi tôi mới cột khăn thì ông gọi là một gút. Thật sự chiếc khăn lụa hoa này trước sau chỉ là một cái. Cớ sao lần thứ 2, lần thứ 3 các ông cũng gọi là gút? Bạch Thế Tôn, A Nan thưa: Cái khăn lụa hoa quý báu này vốn là một thể, song Như Lai cột một lần thì gọi là một gút. Nếu cột 100 lần thì cũng phải gọi là 100 gút. Huống chi ở đây có 6 gút, không đến 7, cũng chẳng dừng ở 5. Cớ chi Như Lai của cấp chỉ cho gút thứ nhất là gút, còn cái thứ 2, thứ 3 không cho gọi là gút.
Phật bảo, như ông biết cái khăn hoa này vốn nó là một, vậy mà tôi cột 6 lần thì ông gọi là 6 gút. Này A Nan, ông chín chắn xem xét nghĩ suy, tự thể của cái khăn vốn là đồng, chỉ vì gút mà hóa ra thành dị. Ông nghĩ thế nào? Khi nó cột gút ban đầu thì gọi là gút thứ nhất, như vậy cho đến cột lần thứ 6 thì gọi là gút thứ 6. Mà tôi muốn gọi gút thứ 6 là gút thứ nhất có được không? Bạch Thế Tôn, không. Nếu còn 6 gút thì cái gọi là thứ 6, không sao gọi là cái thứ nhất được. Dù tôi có viện bạch suốt đời cũng không thể làm cho 6 gút đổi tên. Phật dạy, đúng vậy, 6 gút không đồng, nhưng xét tìm bản nhân, lại vẫn là do một cái khăn mà có. Thế mà không ai có thể làm cho nó lộn xộn được với nhau. A Nan, 6 căn của ông cũng như vậy, từ cái thể hoàn toàn đồng mà sanh cái dụng hoàn toàn dị, chẳng khác chút nào cái khăn lụa hoa kiếp ba la của Như Lai. A Nan, giả sử ông không muốn thành 6 gút trong một cái khăn, giả sử ông muốn cái khăn chỉ còn thể duy nhất, thì ông phải làm thế nào? Bạch Thế Tôn, nếu các gút mà còn thì thị phi tranh cãi khó mà ngăn, vì gút này không phải gút kia và gút kia không phải là gút nọ được. Nếu Như Lai mở tháo tung cả, không còn gút thì không còn có này có nọ có kia, thế là một còn không có, làm chi có 6. Phật dạy, cái ý nghĩa mở 6 một không còn cũng như vậy đó. Các ông chỉ vì vọng tâm vô thủy khiến cho tri kiến sanh bệnh, làm lò cái tánh tịnh minh chạm tịch của các ông, cho nên sơn hà đại địa sanh tử niết bàn trở thành cái tướng hoa đốm của đôi mắt mệt hóa lòa của các ông đó. Ông A Nan thưa, Bạch Thế Tôn, cái bệnh mê lầm giống như gút kia, làm sao mà cởi mở được? Bấy giờ Đức Phật lấy cái khăn đã cột gút, kéo một mối lệch qua, rồi hỏi ông A Nan, tôi làm thế này có mở gút được chăng? Không được, Bạch Thế Tôn. Rồi Đức Phật nắm kéo mối khăn lệch qua bên phải, cũng hỏi ông A Nan như vậy. Ông A Nan cũng đáp là không thể mở được. Phật hỏi, tôi kéo mối khăn qua phải, qua trái đều không mở gút được, vậy theo ông nghĩ phải làm thế nào mới mở được gút? Bạch Thế Tôn, phải mở trung tâm cái gút thì tháo ra ngay. Phật bảo, đúng vậy, muốn mở gút thì phải mở ngay trung tâm của gút. A Nan, như tôi đã nói, Phật pháp từ nhân duyên sanh, nhưng các ông không được chấp ở tướng hòa hợp thô sơ trên hiện tượng của thế gian mà thỏa mãn tri kiến của mình. Như Lai pháp minh tuệ giác vô thượng, cho nên biết tất cả bản nhân của pháp thế và xuất thế gian, đến như một hạt mưa, ngoài hàng xa thế giới cũng biết số mục, cây tùng thẳng, cây gai cong, chim câu trắng, chim quạ đen, Như Lai đều biết nguyên do tất cả. A Nan, từ tâm ông lựa chọn nơi 6 căn, nếu tháo mở được cái gút căn ấy thì các tầng tương tự tiêu vong. Đối với ông, vọng cảnh không còn, bây giờ ông chẳng phải sống trong chân tâm thì còn gọi là gì nữa? Cột gút đã có thứ lớp thì mở phải có trước có sau. Phật bảo A Nan, cái khăn hoa này có 6 gút, ông có thể mở bung cùng một lúc được không? Bạch Thế Tôn, không. Những cái gút khi cột đã có thứ lớp, nay mở cũng phải theo trước sau. 6 gút tuy đồng thể, nhưng lúc cột lại chẳng đồng thời, thế nên nếu mở gút phải bắt đầu từng cái một. Phật dạy, từ khử những gút 6 căn cũng giống như vậy, bắt đầu mở, trước hết tháo mở nhân không. Nhưng không quá giải hoàn toàn sáng suốt, thì bước thêm mở lần pháp chấp. Pháp chấp xả hết, bây giờ gọi là hạng người ngã pháp câu không. Đấy gọi là Bồ Tát từ Tam Na Địa mà được vô sanh pháp nhẫn. Trực chỉ, đọc đoạn kinh này, người đệ tử Phật phải chín chắn soát lại vấn đề tri kiến của mình. Cái trí thể là một, tự nó chẳng có hỉ nộ ái cụ, chẳng có tham sân si mạng. Do sự tác động bất giác vô minh,
khiến cho cái trí dụng trở thành nhiễm ô. Những cái gút mà Đức Phật cụ thể hóa qua cái khăn Tiết Ba La chính là những gút tham sân si mạng và hỉ nộ ấy. Cái khăn lụa hoa của Phật tự thể nó chẳng có gút nào. Cột gút là do bàn tay Phật, nghĩa là phải do động tác của ai đó làm ra. Khi đã cột gút rồi thì gút nào tên nấy. Do vậy làm mất đi cái tự thể láng mịn của cái khăn hoa đẹp. Cái tri kiến vô kiến, hay nói cách khác là thể tánh tịnh minh của ta, vốn thanh tịnh bản nhiên trong sáng đẹp đẽ như cái khăn hoa láng mịn ấy. Trách mắc là do ta khiến cho tri kiến của ta trở thành tri kiến lập tri, không biệt vết thương, lấy bỏ thân sơ, làm cho sáu căn vẫn đục bởi sáu trần: sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp. Muốn khăn không còn rút thì phải mở hết rút bỏ đi. Muốn căn trong sáng an lành thì phải diệt đi tính chấp, phải quấy ghét thương, tham sân si mạng. Không mở đúng trung tâm rút thì không thể tháo rút ra. Không chế phục sáu căn thì đam mê lầm lạc lâu đời không xóa sạch được. Cột đã có rút một, rút hai thì mở cũng phải theo thứ lớp. Tai hại của rút là làm cho cái khăn hoa mịn đẹp của Như Lai thành một rồi hai, rồi thành sáu rút mà tên rút không thể đổi dời. Tai họa gây đau khổ cho con người là tri kiến, vốn tịnh, vốn thanh, vốn minh, vốn diệu, lại trở thành ngã chấp, pháp chấp, thị phi, hỉ nộ. Mở rút, mở sáu rút hết thì cái một cũng không còn. Vì sáu căn mà thanh tịnh thì sáu không còn sáu, mà chỉ còn tri kiến vô kiến, thể tánh tịnh minh. Bấy giờ sáu căn dùng thay lẫn nhau, không có gì trở ngại. Lục căn hữu dụng. Mở rút phải bắt đầu từ cái rút khởi đầu, chế phục vô minh, phải triệt tiêu ngã chấp trước, tiến thêm một bước, diệt từ ý thức pháp chấp tiếp theo. Ngày nào ngã pháp đều không, hỏi ai là người sẽ thành Phật, nên chỉ những con người ngã pháp câu không ấy. Quả vị có thấp cao, giải thoát giống nhau không khác mấy. Căn trần thức giới, thất đại đều là dữ kiện chứng viên thông. Ông A Nan và đại chúng nhờ Phật khai thị tuệ nhãn được viên dung thông đạt, đối với chân lý xé bỏ được màn lưới nghi ngờ đen tối. Tất cả đồng chắp tay cung kính thưa: Bạch Thế Tôn, ngày nay chúng tôi tham tâm sáng suốt, vén bức rèm vô minh, tuệ giác được phần vô ngại. Đối với diệu nghĩa, sáu mở một không còn, Như Lai dạy chúng tôi đã lãnh hội. Nhưng nay còn chưa rõ chúng tôi cần phải làm gì để tâm tánh được viên thông khi rời pháp âm hướng dẫn của Phật. Xin Phật rủ lòng thương, ban cho chúng tôi những bí pháp thầm thâm được xem như lời dạy cuối cùng của Phật. Phật hỏi đại chúng về nhân duyên ngộ đạo và dữ kiện chứng đắc viên thông. Bấy giờ Đức Thế Tôn bảo khắp các đại Bồ Tát và hàng lậu tận A-la-hán rằng: các ông là Bồ Tát và A-la-hán, sanh trong Phật Pháp đã chứng quả vô học. Nay tôi hỏi các ông, lúc mới phát tâm, trong thập bát giới, các ông tâm đắc ở giới nào? Do nhân duyên gì? Từ phương tiện nào mà các ông được tam ma đề viên thông tâm tánh? Thứ nhất, do thanh trần được viên thông. Nhóm ông Kiều Trần Như, 5 vị tỳ kheo từ chỗ ngồi đứng dậy cung kính chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, sau khi Như Lai thành đạo ở Lộc Uyển, chúng tôi gặp Phật trước tiên. Chúng tôi được Phật khai thị cho về Pháp Tứ Diệu Đế. Do nghe tiếng Pháp của Phật mà tôi tỏ ngộ. Lúc đó, Phật hỏi các tỳ kheo, có hiểu không? Tôi thưa là đã hiểu. Nhân đó, Như Lai đặt cho tôi cái tên A Nhã Đa, ấn chứng chúng tôi là những người A-la-hán. Nay Phật hỏi viên thông, đối với tôi thanh trần là mầu nhiệm nhất. Thứ hai, do sắc trần được viên thông. Ông Upanisada đứng dậy chắp tay cung kính thưa: Bạch Thế Tôn, tôi cũng được gặp Phật sau những ngày Như Lai thành đạo không lâu. Trong vào tướng hảo quang minh của Phật,
tôi quán sâu vào tướng bất tịnh của sắc thân ô trượt. Từ cái tử thi bắt đầu hoành trướng, đến tướng bạch cốt vi trần, tôi sanh lòng nhàm chán tột bậc, chợt tỏ ngộ tánh sắc không, không sắc đều chẳng ra gì. Như Lai ấn chứng cho tôi cái tên là Ni Sa Đà, tôi được A La Hán quả. Nay Phật hỏi duyên cớ được viên thông, xin thưa, đối với tôi sắc trần là ưu việt nhất. Thứ ba, do hương trần được viên thông. Ông Hương Nghiêm đồng tử đứng dậy cung kính chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, trước đây Như Lai dạy tôi quán sát kỹ về các pháp tướng hữu vi. Một hôm tôi tĩnh tọa trong giảng đường các tỳ kheo đốt hương trầm thủy, mùi hương thoang thoảng trong tĩnh mịch u nhàn tác động đến mũi tôi tư duy quán xét. Hương này không phải do gỗ, không phải do hư không, không phải do khói, không phải do lửa, đi ra không dính vào đâu, đến đâu không chỗ dừng trụ. Quán chiếu như vậy, ý thức phân biệt của tôi tự khắc tiêu vong, trí vô lậu phát sanh. Như Lai ấn chứng cho tôi danh hiệu là Hương Nghiêm. Vì do tôi thể nghiệm mùi hương mà chứng được A La Hán quả. Nay Phật hỏi phương tiện được viên thông, xin thưa với tôi, hương trần là tối thắng nhất. Thứ tư, do vị trần được viên thông. Hai vị Bồ Tát Dược Vương, Dược Thượng cùng 500 Phạm Thiên trong hội đồng đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật: Bạch Thế Tôn, từ vô lượng kiếp chúng tôi là lương y cứu tế thế nhân, miệng chúng tôi thường nếm những lá hoa cây cỏ kim thạch trong cõi ta bà này. Tất cả những vị mặn lạc chua cay ngọt đắng, vị biến đổi xanh, vị hòa hợp có, vị nào lạnh vị nào nóng, thứ có độc thứ không, tôi đều biết cả. Được phục vụ chư Phật và tất cả chúng sanh, biết rõ tánh chất của vị trần, không phải không, không phải có, không phải tức thân tâm, không phải ly thân tâm. Nhờ tôi phân biệt vị trần mà được khai ngộ. Phật ấn chứng cho chúng tôi danh hiệu là Dược Vương và Dược Thượng Bồ Tát. Nay Phật hỏi nhân duyên và phương tiện được viên thông, xin thưa, đối với chúng tôi vị trần là ưu việt nhất. Thứ năm, do xúc trần được viên thông. Ông Bạc Đà Bà La cùng với 16 vị tăng sĩ đồng là đạo bạn cùng đứng dậy cung kính chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, bọn tôi trước kia ở thời Phật Oai Âm Vương nghe pháp xuất gia. Lúc chư tăng tắm, tôi theo thứ lớp vào nhà tắm để tắm. Bỗng nhiên tôi tư duy và nhận thức rằng nước vốn không rửa bụi và cũng chẳng rửa thân, trung gian an nhiên lặng lẽ. Tôi tâm đắc tột độ cái chân lý chẳng có gì. Tập quán trước không quên, đến nay tôi theo Phật xuất gia được quả vô học. Đức Phật thuở ấy gọi tôi với cái tên Bạc Đà La Thiên Thủ. Do tôi phát hiện tánh mầu nhiệm của xúc trần mà thành Phật tử. Nay Phật hỏi duyên cớ được viên thông, xin thưa, đối với tôi xúc trần là hơn tất cả. Thứ sáu, do pháp trần được viên thông. Ông Maha Ca Diếp và bà Tử Kim Quan Tỳ Khu Ni vân vân đồng đứng dậy cung kính chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, kiếp xa xưa trong cõi này có Phật ra đời hiệu Nhật Nguyệt Đăng. Sau Phật diệt độ, chúng tôi thắp sáng ngọn đèn chánh pháp để cúng dường. Đệm tâm trong sáng vàng thắm thiếp tô Phật tượng. Do đó đời đời kiếp kiếp thân thường viên mãn, rực rỡ như vàng ròng. Bọn Tử Kim Quan Tỳ Khưu Ni đây cũng đồng phát tâm như tôi vậy. Chúng tôi quan sát sáu trần luôn luôn biến hoại. Tôi trụ tâm trong vắng lặng, nhập định diệt tận, thân tâm rỗng rang, thời gian trăm nghìn kiếp tựa hồ như trong cái khẩy móng tay. Do thành tựu pháp không quán mà tôi được quả A La Hán. Thế Tôn ấn chứng tôi là đầu đà đệ nhất, pháp trần thâm diệu, nhờ tuệ nhãn tôi được khai minh, lậu hoặc được dứt trừ. Nay Phật hỏi duyên cớ viên thông, với sở ngộ sở chứng của tôi thì pháp trần là tối thượng. Trực chỉ: khi con người diệt hết hoặc kiến tư ra ngoài ba cõi,
thì gọi là người được giải thoát giác ngộ. Giải thoát nói cách khác là người đó có niết bàn. Vậy chữ niết bàn trong đạo Phật là chỉ sự giải thoát phiền não buộc ràng do vô minh tác động hoành hành trong cuộc sống. Bồ đề chỉ sự giác ngộ. Vậy ai có giác ngộ là có bồ đề. Bồ đề niết bàn là hai mặt thực thể thanh tịnh của con người, thấy chân lý trọn vẹn, diệt vô minh phiền não hoàn toàn. Tuy nhiên, bồ đề niết bàn có đẳng cấp, không nhất thiết cùng lúc ai cũng được y như nhau. Gọi là đẳng cấp, nhưng không phải như ngạch trật do cấp trên nào phong tặng theo cảm tình thương ghét, hay do đánh giá chủng tộc màu da sang hèn cao thấp. Đẳng cấp ở đây dựa trên tiêu chuẩn đoạn vô minh trừ phiền não ở chính con người. Do vậy, bồ đề niết bàn có những đẳng cấp sau đây: thanh văn bồ đề, duyên giác bồ đề, Bồ Tát bồ đề, Phật bồ đề. Đẳng cấp đó nói lên quả vị có thấp cao. Dù vậy đã là con người có bồ đề, vượt ra ba cõi thì sự giải thoát gần giống nhau không khác mấy. Không khác mấy vì cả bốn đẳng cấp đều không còn quan niệm khổ đau, vì phần đoạn sanh tử chi phối dày vò. Không khác mấy nhưng cũng không phải hoàn toàn đồng, vì trình độ nhận thức chân lý toàn vẹn và chưa toàn vẹn có chênh lệch khác nhau. Viên thông có nghĩa viên mãn thông suốt. Nói viên thông là nói trình độ đạt đạo, nhận thức chân lý của những người đệ tử Phật. Người có trình độ nhận thức viên mãn thông suốt, vượt qua tri kiến, chấp mắc hẹp hòi u ám của phàm phu, gọi đó là chứng được viên thông. Ở đây, chủ ý Phật gạn hỏi những người có trình độ viên thông cỡ đó. Ở đây không được hiểu viên thông với nghĩa hoàn toàn trọn vẹn như cái từ viên mãn vô thượng bồ đề. Vì ở đây Phật hỏi duyên cớ được viên thông của thanh văn, duyên giác, Bồ Tát mà người đọc đã nhận thức rõ ràng. Một sự kiện đáng vui mừng phấn khởi cho những người con Phật có ý chí ham học, ham tu, mong giải thoát. Đọc qua 25 vị thanh văn lẫn Bồ Tát, các ngài nói lên nhân duyên đạt đạo, chứng nhập viên thông của các ngài mà ta thấy vô cùng sung sướng. Thì ra cái sự kiện làm ra thành quả viên thông ấy trong Phật tử chúng ta ai cũng có và ai cũng có thể biết được rõ ràng. Do đó trong mọi chúng ta ai cũng có khả năng hy vọng có ngài hiện thực viên thông. Thế mà còn chưa bằng lòng, không cảm thấy sung sướng thì gọi là tu hành. Người ta còn muốn cái gì nữa nhỉ? Ta đã thấy biết rõ dữ kiện để tạo ra thành quả viên thông của 6 vị A-la-hán Kiều Trần Như, Ubali Sa Đà, chẳng có xa xôi gì làm người ta khó tìm kiếm cả. Các ngài chỉ dựa trên lục trần, dựa trên 6 trần làm đối tượng để tu sửa thân tâm. Vậy mà mỗi ngày trình lên với Phật một món đệ nhất khác nhau. Điều đó nói với mọi người rằng gọi là thuốc hay. Không có thuốc nào hay với tất cả mọi con bệnh. Pháp môn có vi diệu cũng không phải vi diệu cho mọi căn cơ. Cái biết của người bệnh là khéo biết chọn thuốc hạp bệnh mà dùng. Cái trí của người con Phật phải khéo chọn pháp môn thích ứng căn cơ mà tu tập. Về 6 trần, trần nào cũng là dữ kiện cho các thánh chứng viên thông. Định nghĩa theo văn tự, trần có nghĩa là nhiễm ô, nhưng nó chỉ nhiễm ô khi nó tác động vào lục căn của con người chưa tự chủ. Cho nên định nghĩa trần qua nghĩa nhiễm ô là định nghĩa đứng bên tục đế, duyên sanh hiện tượng. Với nhãn quan của những bậc giác ngộ có khả năng tự chủ mà nhìn thì trần vẫn là một hiện tượng biểu hiện phát xuất từ Như Lai Tàn thanh tịnh, có tội lỗi gì đâu. Bằng nhận thức khách quan, ai cũng có thể thấy biết sắc, thanh, hương, vị, xúc, pháp đã làm gì nên tội. Nên tội là do con người đang mê trần với tâm động hắc ám, với khát vọng điên cuồng đánh mất đi lý trí. Lý trí mà còn đánh mất thì chân tâm thường trú đối với hạng người này có tìm đi nữa cũng là kẻ đáy nước mò trăng. Sự thành công của các A-la-hán là khéo vận dụng các tri kiến như thị tri, như thị kiến, như thị tính giải, bất sanh pháp tướng để làm cơ sở giác ngộ giải thoát cho mình.
có câu rằng: trần chẳng thương quan, biển cả nương dâu mặt thay đổi. Tâm không sợ đất, thông xanh mây trắng tự vui nhàn. Thứ bảy, do nhãn căn được viên thông. Ông A Nan Luật Đà đứng dậy cung kính chắp tay thưa: bạch Thế Tôn, lúc tôi mới xuất gia thường ưa thích nằm và ngủ ly bì. Như Lai của tôi là loại súc sanh. Nghe lời của Phật, tôi thầm khóc, tủi hổ và tự trách mình. Tôi cương quyết thề không ngủ và tôi thức suốt 7 ngày đêm. Hai con mắt tôi bệnh và hư mất. Thế Tôn thương dạy cho tôi pháp lạc kiến chiếu minh kim cang tam muội. Sau khi được tam muội, tôi thấy suốt hiện tượng trong 10 phương như trái chanh trái quýt để trên bàn tay. Như Lai ấn chứng cho tôi quả A La Hán. Nay Phật hỏi nguyên nhân nào được viên thông, xin thưa: theo chỗ tâm đắc của tôi là xoay tánh thấy của nhãn căn trở về bản thể thanh tịnh bản nhiên là ưu việt nhất. Thứ 8, do tỷ căn được viên thông. Ông Châu Lợi bàn đặt đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng tôi vì thiếu trì tụng điển nên không có tuệ đa văn. Khi mới gặp Phật, tôi xin xuất gia nghe học pháp Phật. Tôi cố nhớ một bài kệ của Như Lai mà không sao nhớ nổi. Tôi gắng học suốt cả 100 ngày, nhớ đoạn trước thì quên câu sau, nhớ đoạn sau lại quên câu trước. Phật thương tôi ngu muội, dạy tôi ở một nơi yên tĩnh, tu tập pháp môn điều hòa hơi thở ra vào. Bây giờ tôi vận dụng quán trí theo dõi từng hơi thở, từ thô đến vi tế, từng sát na nhiếp ý, vận dụng tư duy, chia hơi thở thành 4 thời kỳ. Hít vô gọi là sanh, đầy hơi gọi là trụ, thở ra gọi là dị, mãn hơi gọi là diệt. Thực hiện một thời gian, tâm tôi bừng sáng rỗng rang được đại vô ngại, các lậu hoặc dứt hết thành A La Hán. Trước pháp tòa, Phật ứng chứng cho tôi thành quả vô học. Nay Phật hỏi viên thông, theo chỗ sở hành của tôi, tập trung tư tưởng xoay vào quán hơi thở ra vào minh bạch là pháp hành hiệu quả nhất. Thứ 9, do thiệt căn được viên thông. Ông Kiều Phạm Ba Đề đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng tôi mắc khẩu nghiệp trong kiếp quá khứ, nhiều đời phải tật nhai mãi như trâu. Như Lai thương dạy cho tôi pháp nhất vị thanh tịnh tâm địa. Nhờ đó tôi diệt phân biệt được tam ma đề. Tôi quán chiếu rằng tánh biết vị không phải do thân thể, cũng không phải do ở ngoại vật. Do đó trong thì thân tâm giải thoát, ngoài thì như rời bỏ thế gian. Hiển ly ba cõi như chim sổ lòng, cấu nhiễm không còn, tiêu vong hóa trần tướng, pháp nhãn thanh tịnh được quả A La Hán. Như Lai ấn chứng cho tôi lên hàng vô học. Nay Phật hỏi phương tiện được viên thông, xin thưa: theo tôi thì trả vị về cho phân biệt của thiệt căn là ưu việt nhất. Thứ 10, do thân căn được viên thông. Ông Tất Lăng và bà ta đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng: lúc tôi mới phát tâm xuất gia theo Phật, thường nghe Phật dạy, cuộc đời chẳng có gì vui. Đang khi đi khuất thực, vừa đi vừa tư duy lời Phật, bỗng dưng tôi đạp phải cái gai độc, cả mình đều đau đớn. Trong lúc đau đớn, tôi quán chiếu tư duy, giác tâm thanh tịnh vốn không có cái đau và cái biết đau. Một thân thể lẽ đâu lại có hai tánh biết. Nhiếp niệm không bao lâu, thân tâm bỗng nhiên rỗng rang thanh tịnh. 21 ngày sau, các lậu hoặc được tiêu trừ. Phật ấn chứng cho tôi lên hàng vô học, chứng A La Hán quả. Nay Phật hỏi duyên cớ nào được viên thông, xin thưa: đối với tôi, nắm giữ giác tánh, xem nhẹ thân căn là thành công dễ nhất. Thứ 11, do ý căn được viên thông. Ông Tu Bồ Đề đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng: từ nhiều kiếp đến nay, tôi vẫn được tâm vô ngại thường trú nơi không tịch. Sự vật hiện tượng trong 10 phương đối với tôi trở thành chân không hóa, chẳng chút vương víu buộc ràng. Như Lai phát minh tánh giác là chân không, tôi tư duy thể nhập,
bảo minh không hải tam muội, tri kiến đồng như Phật. Tôi được Phật chứng lên hàng vô học A-la-hán. Nay Phật hỏi nhân duyên được viên thông, theo chỗ chứng ngộ của tôi, quán các tướng đều là phi tướng. Cái phi tướng đối tượng cũng không lưu lại, nhìn hiện tượng vạn pháp đúng như thật của nó, có mà thật chẳng có gì. Đối với tôi, đó là phương tiện chinh phục ý căn hữu hiệu nhất. Trực chỉ. Căn sở dĩ là căn, vì 6 cơ quan này ví như gốc rễ, để rồi từ đó sanh ra nhánh nhóc chồi tược vô minh lậu hoặc, gây ra khổ đau cho cuộc sống con người. Đó là cách định nghĩa trên mặt tục đế, trên hiện tượng tùy duyên của vạn pháp. Nếu nhìn bên góc cạnh khác, người ta thấy căn chỉ là một dạng vật chất phát xuất từ tứ đại duyên sanh như vô vàn hiện tượng duyên sanh khác. Điều mà ai cũng biết, vật chất biểu hiện vô vàn hình thái hiện tượng khác nhau, nhưng không có cái thứ vật chất nào làm cho con người nên tội. Cũng như thế, trần là hiện tượng thu gọn, tổng kết vật chất qua 6 dạng: sắc, thanh, hương, vị, xúc và pháp. Trong cái từ lục trần thì đã có thứ nào làm nên tội lỗi cho ai? Cho nên ta kết luận rõ ràng rằng căn cũng như trần đều không phải là nguyên nhân gây nên tội lỗi. Chẳng những thế mà còn ngược lại, căn trần đều là những dữ kiện để đạt đạo thành tựu viên thông. Thể nhập sâu sắc tự đáy nguồn chân lý đó, Lục Tổ Huệ Năng thốt ra bài kệ bất hủ trong các chốn tòng lâm kim cổ: Phật pháp tại thế gian, bất ly thế gian giác, ly thế mít bồ đề, khát như cầu thố giác. Đối với người giỏi làm kinh tế, họ nhìn ao, hồ, sông, bãi đất hoang, họ cũng thấy tiền là tiền, và trong những chỗ đó họ làm ra tiền được. Một lương y thượng hạng với đám cỏ dại mà họ dẫm qua, lá hoa lùm bụi mà họ luồn lách đi vào, trong đó dưới mắt họ vô vàn diệu dược có thể cải tử hoàn sanh cho những con bệnh đang nằm bên đó mà khổ mà đau rên xiết. Người học Phật không được quên vấn đề đơn giản mà ý nghĩa báo màu vô giá này. Hàng độc giác nhị thừa, tư duy quán xét cảnh hoa rơi trái rụng, lá úa cành khô mà đạt đạo đấy. Phản quán 6 căn nội tại, thành A-la-hán quả, chứng được viên thông, rõ ràng không phải là việc khó hiểu xa vời. Người có tư duy muốn đi và khởi sự đi trên con đường giải thoát, nhất định sẽ đến đích niết bàn bồ đề vô thượng. 12. Do nhãn thức được viên thông. Ông Xá Lợi Phất đứng dậy cung kính chắp tay thưa: Bạch Thế Tôn, từ nhiều kiếp đến nay, sự nhận thức của tôi thường thanh tịnh, số kiếp thọ sanh lên xuống nhiều như số cát sông Hàn. Do vậy mà các pháp biến hóa thế gian, một khi thấy là tôi nhận thức không xa chân lý, được vô chướng ngại. Trong lần gặp gỡ giữa đường, anh em ông Ca Diếp dụng ý theo tôi để thuyết pháp. Các ông nói cho tôi nghe về giáo lý nhân duyên sâu xa của Phật. Nhân buổi đàm đạo đó, tôi được tỏ ngộ, nhận thức được rằng tâm không ngằn mé. Rồi tôi theo Phật xuất gia, trí tuệ sáng suốt ngày càng viên mãn, được đại vô úy, thành A-la-hán quả, trưởng tử Phật. Nay Phật hỏi nguyên nhân tỏ ngộ viên thông, xin thưa, theo chỗ chứng đắc của tôi thì sự nhận thấy rõ ràng, nhận thức đánh giá chính xác đúng như thực của sự vật hiện tượng là thành công ưu việt nhất. 13. Do nhĩ thức được viên thông. Bồ Tát Phổ Hiền đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng tôi đã từng làm pháp vương tử cho các Như Lai nhiều như số các sông Hằng. 10 phương Như Lai dạy các đệ tử Bồ Tát tu hạnh Phổ Hiền, chính là do dựa theo đức tinh tấn của tôi mà đặt ra cái tên Phổ Hiền hạnh. Bạch Thế Tôn, tôi sử dụng tánh nghe của tâm mà nhận biết nguyện vọng của chúng sanh, nếu có chúng sanh phát hạnh Phổ Hiền. Do vậy, giả sử ở một phương khác, cách ngoài hàng xa thế giới, có chúng sanh phát hạnh Phổ Hiền, thì liền trong lúc ấy
tôi cởi voi 6 ngà, phân thân 100.000 đến chỗ người ấy. Phỏng xử người kia, nghiệp chướng sâu dày chưa thấy được tôi cũng thầm kính xoa đầu an ủi ủng hộ, khiến cho sở nguyện thành tựu. Này, Phật hỏi nguyên nhân tu chứng viên thông, tôi xin thưa, sử dụng tánh nghe của nội tâm mà nhận biết tự tại, đối với tôi là pháp môn ưu việt nhất. Thứ 14. Do tỷ thức được viên thông. Ông Tôn Đà La Nan Đà đứng dậy cung kính chắp tay thưa với Phật: Lúc tôi mới xuất gia theo Phật học đạo, trong khi tu Tam Ma Đề, tâm thường tán loạn. Đức Thế Tôn dạy tôi quán điểm trán ở chót mũi. Tôi bắt đầu thực hành, trải qua thời gian 21 ngày, thấy hơi thở trong mũi ra vào như khói, tâm trong sáng như ngọc lưu ly. Tướng khói lần lần không còn, tâm tôi được khai ngộ, các lậu tận sạch trong, thành A-la-hán. Thế Tôn thọ ký cho tôi thành quả Bồ Đề. Nay Phật hỏi sở nhân được viên thông, xin thưa, đối với tôi tập trung ý niệm, quán hơi thở và điểm trán ở tỷ căn là thành tựu hữu hiệu nhất. Thứ 15. Do thiệt thức được viên thông. Ông Phú Lâu Na Di Đa La Ni Tử đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật: Tôi từ nhiều kiếp đến nay biện tài vô ngại, tuyên thuyết các pháp khổ không, hiểu sâu thật tướng, cho đến những pháp môn bí mật như hàng sa của Như Lai. Tôi có thể diễn giảng trước đại chúng không hề có sự sai lầm và sợ sệt. Thế Tôn biết tôi có đại biện tài, dạy tôi tuyên dương chánh pháp, giúp Phật chuyển pháp luân. Tôi nhờ giảng nói chánh pháp mà được quả A-la-hán. Thế Tôn ấn chứng cho tôi là thuyết pháp đệ nhất. Nay Phật hỏi nguyên nhân được viên thông, xin thưa, tôi dùng pháp âm hàng phục tà ma ngoại đạo, tiêu trừ hoặc lậu là ưu việt nhất. Thứ 16. Do thân thức được viên thông. Ông Ubali đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng chính tôi theo Phật vượt thành xuất gia. Tôi thấy Như Lai 6 năm cần khổ, cuối cùng hàng phục tà ma, chế ngự ngoại đạo, giải thoát các lậu thế gian. Phật dạy tôi trì giới, giữ gìn tánh nghiệp, giá nghiệp của thân miệng, ý, giữ vẹn 3.000 oai nghi, 8 vạn tế hạnh. Nhờ vậy, thân tâm tịch tịnh thành quả A-la-hán. Nay làm kỷ cương trong đại chúng, Như Lai ấn chứng tôi là trì luật đệ nhất. Hôm nay, Phật hỏi phương tiện được viên thông, xin thưa, đối với tôi, do giữ gìn thân được thanh tịnh. Thân đã thanh tịnh thì tâm sẽ thanh tịnh theo. Đó là phương pháp uốn dẹp tu sửa thân tâm hữu hiệu nhất. Thứ 17. Do ý thức được viên thông. Ông Đại Mục Kiền Liên đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng lúc nọ tôi đi khất thực giữa đường, được 3 anh em ông Tha Diếp, Vu Lâu Tần Loa, ông Già Gia và Na Đề giảng nói lý nhân duyên thậm thâm của Phật. Tâm tôi bừng ngộ, thông suốt rộng ràng. Như Lai ban cho ca sa mặc vào thân, râu tóc tự cạo. Tôi có khả năng du hí khắp 10 phương không trở ngại. Đại chúng suy tôn tôi là thần thông đệ nhất trong hàng vô học A-la-hán. Nay Phật hỏi viên thông, xin thưa, tôi xoay ý thức trở về tánh sáng suốt trạm nhiên, giống như lóng nước đục, lóng nước lâu trở về tự thể trong sạch. Đó là phương tiện tu sửa đối với tôi hữu hiệu nhất. Thực chỉ, thức là dụng của căn, là chủ thể nhận thức phân biệt trần. Đó là tánh thấy của mắt, tánh nghe của tai, tánh ngửi của mũi, tánh nếm của lưỡi, tánh xúc của thân, tánh tư duy của ý. Gọi chung qua cái từ lục thức, tức là 6 công dụng của 6 giác quan. 5 thức trước tiếp xúc với 5 trần, sự lượng định để nhận thức. Chúng chỉ có hiện lượng, cho nên chúng chẳng lượng định phân biệt gì. Do đó, công dụng của 5 thức trước không có ý niệm mừng, giận, thương, sợ, yêu, ghét, phải, quấy, tốt, xấu, lấy, bỏ, hơn, thua. Cho nên 5 thức trước không thể tạo nên nghiệp thiện hay ác. Chỉ có ý thức ngoài hiện lượng ra, còn có thêm 2 lượng, tỷ và phi lượng. 5 thức trước nếu chung khởi với phi lượng của ý thức sẽ gây ra sự sai quấy hoàn toàn đối với chân lý.
Năng thức trước nếu chung khởi với tỷ lượng của ý thức thì sự nhận thức của con người có thể đúng mà cũng có thể sai. Nhận thức đúng chân lý, trường hợp này được gọi là thiện. Nhận thức sai chân lý thì gọi là bất thiện, là ác. Từ nhận thức đó, ta thấy thức cũng không phải là nguyên nhân để sanh ra thiện ác tội phước. Tội là do bất giác vô minh, do mê. Phước thì chỉ cần cảnh giác, cần sáng suốt không mê là trở nên người giác. Cho nên gọi là tu, không cần dựa trên hình thức này nghi lễ nọ, cúng bái cầu đảo rườm rà. Chỉ cần cảnh giác phiền não, tham sân si mạng, chỉ cần tâm trí sáng suốt để nhận biết ta, bạn, và đừng để kẻ giặc cướp vô minh phiền não vào nhà chân tâm thường trú, thể tánh tịnh minh, cướp phá sự nghiệp trí tuệ giác ngộ giải thoát của ta. Chỉ cần không mê thì ta là giác, chỉ cần không vọng, ta tự sẵn có chân. Tu mà chú trọng nhập thất, đóng cửa tự giam mình lễ bái, trú dạ lục thời, nguyện tụng bộ kinh này, thể trì danh Phật nọ, hy vọng khấn vái chư Phật mười phương, thùy từ gia hộ cho con hiện tiền tội diệt phước sanh, thiện căn tăng trưởng, và tha nhật đắc A Di Đà thọ ký. Đó là lối tu theo cái đạo cầu bên ngoài. Lục tổ ngoại năng gọi hạng người đó là ngoại đạo. Ngoại đạo có nghĩa là cái đạo hy vọng ở tha nhân, cái đạo ngồi chờ sung rụng vào mồm. Đức Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật của chúng ta từ kim khẩu đã từng thọ ký rằng tất cả chúng sanh đã thành Phật, Kinh Pháp Hoa. Tất cả chúng sanh sẽ thành Phật, Kinh Hoa Nghiêm. Thọ ký như vậy mà chưa vừa lòng, chưa thỏa mãn hay sao, mà còn cầu tha nhật đắc A Di Đà thọ ký. Phật tử chúng ta hãy soát lại lòng mình, một con người tham lam vô độ có xứng đáng là đệ tử Phật chưa? Hàng cư sĩ không có thời giờ học hỏi giáo lý, tham lam cầu tha nhật đắc A Di Đà thọ ký, còn có lý do để tha thứ. Chớ tăng ni, người trưởng tử Phật Thích Ca mà không tin lời thọ ký của Đức Bổn Sư mình, thì xin ai đó hãy để lòng tự xét. Hay là người ta viện lẽ Phật nhà không thiên? Thứ 18. Do hỏa đại được viên thông. Ông Ô Sô Sắc Ma đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật. Tôi nhớ những kiếp xa xưa, tánh tôi nhiều tham dục. Bấy giờ nhằm thời Đức Phật Không Vương trụ thế, Đức Không Vương Như Lai bảo rằng người đa dâm như đống lửa hồng. Rồi Phật dạy tôi quán hơi nóng trong cơ thể, cả khắp tứ chi. Nhờ quán như vậy tinh thần sáng suốt, nội tâm đứng lặng, tâm háo dâm trở thành lửa trí tuệ. Từ đó chư Phật gọi tôi với cái tên hỏa đầu. Tôi dùng sức hỏa quang tam muội mà chứng quả A-la-hán. Tôi phát đại nguyện, nếu có chư Phật thành đạo thì tôi làm lực sĩ hầu cận Phật để đánh dẹp bọn tà ma khuấy phá. Nay Phật hỏi nhân duyên được viên thông, xin thưa rằng do tôi quán hơi ấm trong thân, lưu thông không ngăn ngại, từ đó các lậu tiêu trừ, sanh lửa trí tuệ. Đối với tôi, đó là pháp tu hữu hiệu nhất. Thứ 19. Do địa đại được viên thông. Ngài Trì Địa Bồ Tát đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng tôi nhớ lại trong những kiếp xa xưa, tôi từng được gặp Phật và cúng dường chư Phật như hàng xa, và cũng từng phục vụ vô lượng chúng sanh, đem đến chúng sanh nhiều lợi lạc. Trong một kiếp nọ, ở vào thời Phật Phổ Quang trụ thế, tôi là một tỳ kheo phát tâm sửa chữa những đoạn đường gồ ghề sụp lở, những bến xe, bến đò bất tiện cho sự đi lại của nhiều người. Ngoài những công trình gánh đất, bưng sỏi, đắp bồi sửa chữa như vậy, tôi còn mang gánh giúp đỡ những người gánh gồng nặng nhọc ở chợ búa mà không lấy tiền công. Vào thời Phật Tỳ Xá Phù trụ thế, nhân gian nhiều đói kém, tôi phải cộng giúp nhiều người không kể gần xa mà chỉ lấy 1 đồng tiền. Có lúc tôi ra sức kéo phụ xe trâu qua những nơi khá lầy lội. Có lúc vì Phật tôi sửa đường bằng phẳng đợi Phật đi hóa trai. Một hôm, Đức Tỳ Xá Phù Như Lai đi qua đoạn đường tôi vừa sửa chữa. Phật xoa đầu tôi mà dạy rằng nên bình cái tâm địa thì đất đai trên thế giới đều bình. Tôi nghe, tâm liền sáng bừng tỏ ngộ. Tôi quán thấy vi trần trong cơ thể
cùng tất cả vi trần tạo thành thế giới bên ngoài không sai khác gì nhau. Tự tánh vi trần không chạm sát với nhau, cho đến đao binh các thứ tự nó cũng không va chạm gì. Nhờ nhận thức như vậy, tôi tỏ ngộ vô sanh nhẫn, thành A-la-hán hồi tâm. Ngay ở trong hàng Bồ Tát nghe Phật dạy, tri kiến Phật như diệu liên hoa. Tôi lãnh hội trước tiên, đại chúng suy tôn là thượng thủ. Nay, Phật hỏi nguyên do đạt đến viên thông. Xin thưa, do tôi quán trần ở nội thân và trần cấu của thế giới bên ngoài bình đẳng không sai khác, tất cả tự Như Lai tàn, tùy duyên biến hiện, vọng tăng chấp mắt trần tướng tiêu vong, thì trí tuệ viên mãn thành đạo Bồ Đề. Đó là đối tượng sở quán, đối với tôi đem lại thành công ưu việt nhất. Thứ 20, do thủy đại được viên thông. Ngài Nguyệt Quang Đồng Tử đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật rằng tôi nhớ hàng xa kiếp trước có Đức Phật ra đời hiệu Thủy Thiên. Thủy Thiên Như Lai dạy các Bồ Tát nên quán về nước để nhập Tam Ma Đề. Phật dạy quán tánh nước không gì lấn cướp làm cho mất hẳn được, từ nước mắt, nước mũi, nước nghiến, nước tiểu, nước tân dịch trong châu thân, đều quán một tánh nước đồng nhau. Tánh nước trong tự thân cùng tánh nước các bể hương thủy phù trần vương sát của thế giới bên ngoài đồng nhau không sai khác. Lúc tôi thành tựu pháp thủy quán này, tôi chỉ thấy được tánh đồng của nước mà chưa thấy được thân không. Hồi bấy giờ, tôi là một tỳ kheo tọa thiền trong một tịnh thất. Có người đệ tử trong cửa sổ nhìn vào, thấy toàn là nước. Vì nhỏ dại, nó liền lấy một miếng ngói ném vào rồi tự bỏ đi. Khi xuất định, tôi thấy tim đau một cách lạ thường. Truy nguyên ra duyên cớ, tôi bảo người đệ tử, khi tôi nhập định, trông thấy nước trong thất, thì hãy vào nhặt miếng ngói mà người đã ném ấy ra. Quả thật, khi xuất định, tôi không còn đau đớn nữa. Qua vô lượng kiếp sau, tôi được gặp vô lượng Phật, nhưng chưa chứng ngộ. Mãi đến thời Sơn Hải Huệ tự tại thông vương Như Lai, thì tôi mới chứng được không thân. Bây giờ, tôi thấy rõ nước trong tự thân, cùng với nước bể hương thủy trong 10 phương thế giới đồng một tánh chân không không sai khác. Ở trước Phật Sơn Hải Huệ tự tại, tôi được hiệu là đồng chân. Dự vào hàng Bồ Tát nay, Phật hỏi nguyên nhân được viên thông, xin thưa, do tôi quán tánh nước dung thông mà được vô sanh nhẫn. Đối với tôi, pháp thủy quán là ưu việt nhất. Thứ 21, do phong đại được viên thông. Ngài Lưu Ly Quang Pháp Vương Tử đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật. Tôi nhớ lại hàng xa kiếp trước có Phật ra đời hiệu là Vô Lượng Thanh. Phật khai thị cho các Bồ Tát về bản giác diệu minh, dạy các Bồ Tát quán thế giới và chúng sanh đều do sự vận động của sức gió, vọng duyên chuyển biến mà hình thành. Riêng tôi, lúc bấy giờ tôi quán không gian an lập, quán thời gian trôi đi mãi, quán thân, khi động khi dừng, quán tâm, niệm trước diệt, niệm sau sanh. Tất cả những chuyển động biến diệt, tôi thấy không hai, không khác. Tôi nhận thức rõ rằng tánh của các thứ động. Đến không chỗ từ, đi không chỗ tới. Tất cả chúng sanh trong tam thiên đại thiên thế giới, có trong pháp giới 10 phương, do sức gió vọng duyên mà hình thành, mà sanh hoạt với nhau trong tánh bản giác diệu minh, chân tâm minh diệu, giống như hàng vạn mũi mồng trong một cái đồ đựng, kêu vo vo rầm rĩ, ào ào rối rít với nhau. Tôi quan sát tư duy như vậy, không bao lâu, tôi được vô sanh pháp nhẫn làm vị Pháp Vương Tử. Nơi Phật hỏi viên thông, xin thưa, do tôi quán tánh phong đại, đi không chỗ từ, đến không chỗ tới, mà tỏ ngộ tâm Bồ Đề. Đối với tôi, thì quán phong đại là đệ nhất. Thứ 22, do không đại được viên thông. Ngài Hư Không Tạng Bồ Tát đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật. Tôi nhớ lại, tôi cùng Như Lai đồng chứng được vô biên thân, hồi thời Phật Định Quang. Lúc đó, tay tôi cầm 4 đại bảo châu chiếu sáng cõi Phật 10 phương, như số vi trần đều hóa thành hư không. Bấy giờ, trong tôi sáng suốt thành trí đại viên cảnh, tôi quán sát khắp phù trần hương sát cùng tột hư không, nhập vào thân tôi. Thân tôi và hư không không ngăn ngại gì nhau, do vậy tôi khéo vận dụng hài hòa vào cõi nước như vi trần, làm Phật sự được thuận lợi lớn lao.
Sức thần to lớn đó do tôi quan sát tứ đại không có chỗ sở y, do vọng tưởng mà thấy có diệt có sanh, hư không không hai, cõi Phật vốn đồng. Do tôi phát minh được tánh đồng mà chứng được vô sanh pháp nhẫn. Này, Phật hỏi duyên nhân nào được viên thông? Xin thưa, do tôi quán chiếu hư không vô biên mà thể nhập tam ma đề là phương tiện ưu việt nhất. Thứ 23, do thức đại được viên thông. Ngài Di Lạc Bồ Tát đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật. Tôi nhớ lại vi trần kiếp trước có Đức Phật hiệu Nhật Nguyệt Đăng Minh. Tôi được theo Phật xuất gia, nhưng tâm còn trọng hư danh thế gian, ưa giao du với các hàng vọng tộc. Phật Nhật Nguyệt Đăng Minh dạy tôi tu tập định, duy tâm thức, và tôi được nhập tam ma đề. Trải hàng xa số kiếp đến nay, tôi sử dụng tam muội ấy, phụng sự hàng xa chư Phật, tâm cầu danh được diệt hết. Đến thời Phật Nhiên Đăng ra đời, tôi mới chứng được tam muội thức tâm diệu viên vô thượng. Bấy giờ tôi quán thấy cõi nước của chư Như Lai, tột bờ mé hư không, tịnh uế, có không, đều do thức tâm biến hiện. Bạch Thế Tôn, do tôi tỏ ngộ duy tâm thức, thức tánh của tôi xuất hiện vô lượng Như Lai, và hiện nay được Phật thọ ký, tôi sẽ được bổ xứ thành Phật ở cõi Ta Bà sau này. Nay Phật hỏi nguyên nhân viên thông. Xin thưa, tôi quán 10 phương đều duy thức. Thức tâm tròn sáng thì xa lìa tánh biến kế, nhận thức đúng thực thể của tánh y tha khởi, thì chứng nhập tánh viên thành Phật được vô sanh nhẫn. Đối với tôi, đó là pháp quán ưu việt nhất. Thứ 24, do kiến đại được viên thông. Ngài Đệ Thế Chí, Pháp Vương Tử, cùng với 52 vị Bồ Tát, đồng tu một pháp môn, cùng đứng dậy cung kính chắp tay bạch Phật. Tôi nhớ hàng xa kiếp trước có Đức Phật ra đời, hiệu Vô Lượng Quang. Thời đó có 12 Đức Phật ra đời trong một kiếp. Đức Phật sau hết, hiệu là Siêu Nhật Nguyệt Quang, dạy cho tôi phép niệm Phật tam muội, rằng thập phương Như Lai thương nhớ chúng sanh như mẹ nhớ con. Nếu con cũng đồng nhớ mẹ như mẹ nhớ con, thì đời đời mẹ con không xa cách. Tâm chúng sanh nhớ tưởng Phật, thì tâm ấy là Phật, nhất định thấy Phật, không cần phương tiện nào khác. Ví như người ướp hương, thì toàn thân thể sẽ thành thơm, ấy gọi là hương quang trang nghiêm. Chính tôi nhờ niệm Phật mà được vô sanh nhẫn. Nay ở cõi Ta Bà, tôi nguyện hướng dẫn người niệm Phật để có được tịnh độ. Phật hỏi nhân duyên nào được viên thông. Xin thưa, tôi tu nhiếp tất cả 6 căn không vọng niệm, do chánh niệm tương tục mà được tam ma đề. Đối với tôi, đấy là pháp môn thù thắng nhất. Trực chỉ đại có nghĩa là bao trùm phổ biến khắp không gian và thời gian. Địa, thủy, hỏa, phong, không, kiến thức. Phật học gọi đó là thất đại, vì 7 thứ này phổ biến không chỗ nào không có. Không gian, thời gian, hàm tàng thất đại, không dư không thiếu. Nói cách khác, tự thể không gian, thời gian là thất đại ấy. Nếu tách bỏ thất đại ra, không thể có khái niệm không gian và thời gian. Do thất đại mà khái niệm không gian và thời gian được cụ thể hóa, được hình thành. Thất đại là nguyên nhân trực tiếp của hiện tượng vạn hữu, duyên khởi sanh ra hiện tượng vạn hữu. Tuy nhiên, nó chưa phải là một đơn vị thực thể cố định bất di bất dịch, một yếu tố đầu tiên của hiện tượng vạn hữu nào. Theo Phật học, không có một sự vật nào có một thực thể cố định bất di bất dịch của tự nó. Không có một sự vật nào sanh ra mà không kết hợp tương quan với những yếu tố khác. Chỉ len đang thành chiếc áo len, nhưng chỉ len không phải là yếu tố đầu tiên của chiếc áo len ấy. Địa, thủy, hỏa, phong, không, kiến thức là những hình thái của chủng tử được biểu hiện rõ nét hơn trong Như Lai tàng bản thể mà thôi. Nếu hòa hợp bởi 5 đại, địa, thủy, hỏa, phong và không, là đủ yếu tố duyên khởi ra núi sông, đất liền, cây cỏ trong vũ trụ. Nếu hòa hợp đủ 7 đại, thì sẽ duyên khởi sanh ra những loại chúng sanh có tri giác trong vũ trụ. Trong các loại hữu tình có giác tri, con người là ưu việt nhất. Núi sông, đất liền, cỏ cây, hoa lá gọi là khí thế gian, hoặc cũng gọi là vô tình chúng sanh. Những loài có tri giác gọi là chánh bá thế gian, cũng gọi là hữu tình chúng sanh. Nhìn bên khí thế gian để tìm hiểu nguyên ủy của hiện tượng vạn hữu, người ta gọi đó là vũ trụ quan. Nhìn bên hữu tình thế gian để tìm hiểu nguồn gốc nguyên thủy của con người, người ta gọi đó là nhân sanh quan.
Qua giáo lý đoạn kinh Thủ Lăng Nghiêm này, ta thấy vũ trụ nhân sanh đồng một bản thể. Như Lai Tạng bản thể duyên sanh hiện tượng vạn hữu như nước, duyên khởi sóng ngòi bọt bong bóng vậy. Với cái nhìn của người đạt đạo, nhận thức rõ chân lý của hiện tượng vạn pháp qua quy luật, tùy duyên bất biến tùy duyên, người ta tự tại an nhiên thoải mái cả trong vấn đề sống chết, trường không túng sự song phi cấp, cự hải hà phòng nhất điểm Âu. Tuệ Trung thượng sĩ, một thiền sư Việt Nam đời Trần, quan niệm sự sống chết dễ dàng, không chút sợ sệt lo âu như vậy. Tạm dịch hai câu thơ đó như sau: cổ xe ảo ảnh trong không, có ai tham đắm nặng lòng ước ao, mặt hồ sóng bọt lao sao, có ai đau khổ bọt tan sóng bình. Do con người nhận thức sai lầm vạn hữu, đánh giá quá thấp hoặc quá cao. Sự sai lầm đó phủ lên hiện tượng vạn hữu lớp sương mù biến kế chấp, làm cho con người không nhận được thực chất y tha duyên của hiện tượng vạn hữu. Do đó càng không thể biết được nguồn gốc thanh tịnh bản nhiên của viên thành thật trong bản thể Như Lai Tạng. Do đó vọng sanh quan niệm sanh diệt hữu vô đoạn thường khứ lai loạn khởi. Các Bồ Tát ngược dòng quán chiếu, thấy rõ sự thật y tha, dùng đuốc trí tuệ rọi tan sương mù biến kế, nhận chân cái thật tánh viên thành của thất đại. Thì ra địa thủy hỏa phong không kiến thức, vốn là chân không thanh tịnh bản nhiên châu biến pháp giới. Không có một pháp nào mang theo đem đến cho ai một mảy may vương víu, một tí tị phiền não khổ đau nào. Do vậy 25 vị thánh đệ tử dựa trên căn trần, thức và thất đại đều chứng được quả giải thoát viên thông. Chương thứ 6. Do nhĩ căn được viên thông, Bồ Tát Quán Thế Âm cần thuật pháp tu chứng của mình. Khi bấy giờ Bồ Tát Quán Thế Âm đứng dậy cung kính chắp tay thưa: bạch Thế Tôn, tôi nhớ hàng hà sa kiếp trước có Đức Phật ra đời hiệu là Quán Thế Âm, và tôi đã phát Bồ Đề Tâm thời ấy. Đức Phật Quán Thế Âm dạy tôi phương pháp nghe, suy nghĩ và tu để được thể nhập Tam Ma Đề chánh định. Bạch Thế Tôn, trước hết tôi sử dụng tánh nghe động và nghe tỉnh, rồi tôi xóa đi ý niệm động tĩnh ấy. Từ đó sức tịch tỉnh tăng dần, tôi dứt được năng văn và sở văn, sức tịch tỉnh không dừng ở đó. Bấy giờ giác tánh tôi lại hiển hiện ra, tôi tiếp tục tư duy. Dù là giác tánh, nhưng tánh năng giác, sở giác hãy còn. Tôi bèn xóa đi về ý niệm giác. Bấy giờ tâm tánh tôi rỗng rang lặng lẽ như hư không. Tôi lại diệt đi cái giác tri như hư không ấy. Cuối cùng tôi diệt cả cái khái niệm diệt. Khi tôi diệt hết khái niệm vi tế về diệt sanh sanh diệt, bỗng dưng tôi nhận thấy toàn thể pháp giới trong 10 phương chỉ còn là cảnh giới bất nhị tịch diệt hiện tiền. Tâm tánh của tôi viên mãn khắp giác 10 phương, vượt hẳn tầm nhận thức thường tình của thế gian. Tôi được 2 món thù thắng. Một là tâm tôi hợp với bản giác nhiệm màu của 10 phương Như Lai, đồng một từ tâm hướng hạ cứu độ chúng sanh. 2 là hợp với tâm của lục đạo chúng sanh trong 10 phương, đồng một bi tâm hướng thượng cầu vô thượng Bồ Đề. Do từ tâm, Bồ Tát Quán Thế Âm hiện 32 ứng thân. Bạch Thế Tôn, do tôi cúng dường Quán Thế Âm Như Lai, được Phật truyền thụ cho tôi như huyễn văn huân, văn tu, kim cang tam muội, nên thân tôi thành tựu 32 ứng thân vào các cõi nước. Bạch Thế Tôn, thứ nhất, nếu các Bồ Tát vào Tam Ma Đề tiến tu pháp vô lậu, thắng giải viên mãn, tôi hiện thân Phật vì họ mà thuyết pháp khiến cho được giải thoát. Thứ hai, nếu các hàng hữu học tu pháp tịch tỉnh diệu minh viên mãn, tôi hiện thân độc giác vì họ mà thuyết pháp. Thứ ba, nếu các hàng hữu học đoạn 12 nhân duyên phát ra thắng tánh viên mãn, tôi hiện thân duyên giác vì họ mà thuyết pháp. Thứ tư, nếu các hàng hữu học được pháp không của tứ đế, tu đạo đế, thể nhập diệt đế, thắng tánh viên mãn, tôi hiện thân thanh văn vì họ mà thuyết pháp. Thứ năm, nếu chúng sanh muốn tâm tỏ ngộ, không vướng vào ngũ dục, muốn thân được thanh tịnh,
tôi hiện thân Phạm Vương vì họ mà thuyết pháp. Thứ 6, nếu chúng sanh muốn làm thiên chủ, thống lãnh chư thiên, tôi hiện thân Đế Thích vì họ mà thuyết pháp. Thứ 7, nếu chúng sanh muốn thân được tự tại dạo khắp mười phương, tôi hiện thân Tự Tại Thiên vì họ mà thuyết pháp. Thứ 8, nếu chúng sanh muốn thân được tự tại bay đi trên hư không, tôi hiện thân Đại Tự Tại Thiên vì họ mà thuyết pháp. Thứ 9, nếu chúng sanh thích thống lãnh quỷ thần, cứu quốc hộ dân, tôi hiện thân Thiên Đại Tướng Quân vì họ mà thuyết pháp. Thứ 10, nếu chúng sanh muốn thống lãnh quỷ thần, cứu giúp cõi nước, tôi hiện thân Thiên Đại Tướng Quân vì họ mà thuyết pháp. Thứ 11, nếu các chúng sanh muốn sanh ở thiên cung, tôi hiện thân Thái Tử, con Tứ Thiên Vương vì họ mà thuyết pháp. Thứ 12, nếu các chúng sanh muốn làm vua cõi người, tôi hiện thân vua vì họ mà thuyết pháp. Thứ 13, nếu các chúng sanh muốn làm chủ gia đình danh tiếng, thế gian kính nhường, tôi hiện thân trưởng giả vì họ mà thuyết pháp. Thứ 14, nếu các chúng sanh thích luận lời hay, giữ mình trong sạch, tôi hiện thân cư sĩ vì họ mà thuyết pháp. Thứ 15, nếu các chúng sanh muốn kinh ban tế thế, tôi hiện thân Tể Quan vì họ mà thuyết pháp. Thứ 16, nếu các chúng sanh thích chú thuật toán số, thu nhiếp nhân tâm, tôi hiện thân Bà La Môn vì họ mà thuyết pháp. Thứ 17, nếu các thiện nam muốn xuất gia tu học, tôi hiện thân Tỳ Khưu vì họ mà thuyết pháp. Thứ 18, nếu có người tín nữ muốn xuất gia, tôi hiện thân Tỳ Khưu Ni vì họ mà thuyết pháp. Thứ 19, nếu có người thiện nam muốn giữ giới tu hành, tôi hiện thân Ưu Bà Tắc vì họ mà thuyết pháp. Thứ 20, nếu có người tín nữ muốn thọ 5 giới tập tu, tôi hiện thân Ưu Bà Di vì họ mà thuyết pháp. 21, nếu có người nữ tích đường chính trị phụ quốc an bang, tôi hiện thân là mệnh phụ phu nhân, thân nữ chúa vì họ mà thuyết pháp. Thứ 22, nếu chúng sanh nam căn chưa ô nhiễm, tôi hiện thân Đồng Nam vì họ mà thuyết pháp. Thứ 23, nếu có người nữ thích thân xử nữ, tôi hiện thân là Đồng Nữ vì họ mà thuyết pháp. Thứ 24, nếu có hàng chư thiên muốn ra khỏi loài trời, tôi hiện thân chư thiên vì họ mà thuyết pháp. Thứ 25, nếu có rồng muốn ra khỏi loài rồng, tôi hiện thân rồng vì họ mà thuyết pháp. Thứ 26, nếu có dược xoa muốn ra khỏi loài mình, tôi hiện thân dược xoa vì họ mà thuyết pháp. Thứ 27, nếu có Càn Thác Bà muốn thoát khỏi loài mình, tôi hiện thân Càn Thác Bà vì họ mà thuyết pháp. Thứ 28, nếu có Atula muốn ra khỏi loài mình, tôi hiện thân Atula vì họ mà thuyết pháp. Thứ 29, nếu có Khẩn Na La muốn thoát khỏi loài mình, tôi hiện thân Khẩn Na La vì họ mà thuyết pháp. Thứ 30, nếu có Ma Hầu La Già muốn thoát khỏi loài mình, tôi hiện thân Ma Hầu La Già vì họ mà thuyết pháp. Thứ 31, nếu có chúng sanh thích làm người, tôi hiện thân người vì họ mà thuyết pháp. Thứ 32, nếu có loài phi nhân, hoặc có hình hoặc không hình, hoặc có tưởng hoặc không tưởng, muốn thoát khỏi loài mình, tôi hiện thân như họ vì họ mà thuyết pháp. Đó là 32 ứng thân nhiệm màu, có thể hiện vào các cõi nước trong 10 phương, do kết quả của văn huân văn tu tam muội mà thành tựu sức nhiệm màu vô tác như vậy. Trực chỉ. Ở đoạn kinh trước, Phật gạn hỏi đại chúng về nguyên nhân của sự đạt đạo được viên thông. Thứ lớp trước sau có 25 vị thánh đệ tử, mỗi người đều trình bày cái nguyên nhân chứng đắc của mình. Như chúng ta đã biết, 6 căn, 6 trần, 6 thức và 7 đại đều là dữ kiện tạo nên thánh quả chứng đắc viên thông. Nhĩ căn viên thanh lẽ ra phải được theo thứ lớp mà trình bày ở trong nhóm người dựa trên 6 căn được viên thông ở đoạn kinh trước. Nhưng ở đây trái lại, nhĩ căn viên thông được Bồ Tát Quán Thế Âm trình bày sao rốt. Đó không phải là một sự kiện bình thường, càng không nên hiểu đó là sự ngẫu nhiên hay do sơ sót, mà đó là tính chất trọng đại của nhĩ căn. Ta sẽ thấy rõ ở đoạn kinh sau. Hằng hà sa số kiếp trước, có Phật ra đời hiệu là Quán Thế Âm. Đến thời Phật Thích Ca lại có Bồ Tát cùng hiệu Quán Thế Âm.
Điều này nhằm dạy cho mọi người Đại tử Phật phải hiểu rằng cùng là nhĩ căn năng văn, cùng là âm trần sở văn, mà người sử dụng khác nhau thì hiệu quả giải thoát giác ngộ cũng khác nhau. Quán là trí quán niệm của con người, âm là đối tượng nghe, là thanh trần đó. Niệm quán âm là chỉ cho lúc trí năng quán và âm văn sở quán chưa được thường xuyên liên tục. Khi con người vận dụng trí năng quán và âm văn sở quán không gián đoạn, chính lúc đó là Quán Thế Âm Bồ Tát hiện thân trong ta, thuyết pháp cho ta nghe rồi đó. Kinh nói, Bồ Tát hiện 32 ứng thân vào các cõi nước khắp 10 phương, thuyết pháp cho chúng sanh theo sở thích, đáp ứng theo yêu cầu của họ. Sự kiện này phải được hiểu rằng tất cả chúng sanh, từ ba hạng người ác nghiệp cực trọng ở loài địa ngục, ngạ quỷ và súc sanh, còn lại tất cả mọi hạng người, từ phàm phu đến thánh vị, đều có thể được Bồ Tát Quán Thế Âm hiện thân cứu độ. Nói một cách khác là những bậc thượng căn phát tâm tu hành cầu thành Phật quả, cho đến những người hạ trí, nhân và phi nhân đều có khả năng quán niệm về âm văn để được có an lành, tự tại giải thoát và giác ngộ theo khả năng trình độ của chính bản thân mình. Nếu có ít nhiều thiền định tư duy, nếu biết dụng ý lắng nghe, người ta có thể nghe trong mọi nơi chốn, mọi trường hợp những âm văn thanh tịnh giải thoát. Âm văn đó nghe được nhiều hay ít là do ta vận dụng quán trí của ta, nó liên tục được ít hay nhiều. Cho nên kinh nói, Quán Thế Âm hiện thân thuyết pháp cho chúng sanh bằng vô tác diệu lực, nghĩa là bằng sức mầu nhiệm không có làm. Nói hiện thân, nhưng kỳ thực chẳng tốn sức thần biến hóa hiện ra thân. Nói thuyết pháp, kỳ thực chẳng tốn một tí hơi và một âm thanh nào vang dội. Quán Thế Âm hiện thân bằng chính bản thân của mọi người. Quán Thế Âm thuyết pháp bằng chính âm thanh thanh tịnh trong lòng trong sáng của mọi người. Khi người đó biết sử dụng tánh nghe, Quán Thế Âm là diệu âm, Quán Thế Âm là phạm âm, Quán Thế Âm là hải triều âm, và Quán Thế Âm còn là âm thanh vượt hơn những âm thanh của thế gian thường nghe và xưng gọi ấy nữa. Quán Thế Âm là thánh của thanh tịnh, của giải thoát và giác ngộ, vì tánh quan trọng tàn ẩn một chân lý thẳm sâu, nên đặt cách để vấn đề nhĩ căn viên thanh của Bồ Tát Quán Thế Âm rốt sau 25 vị thánh. Do bi tâm, Bồ Tát Quán Thế Âm thành tựu 14 đức vô úy thí. Bạch Thế Tôn, do vô tác diệu lực, văn huân văn tu kim cang tam muội, cho nên tôi và tất cả lục đạo chúng sanh trong 10 phương 3 đời cùng có một bi tâm hướng thượng, cho nên tôi và tất cả chúng sanh thành tựu được 14 thứ công đức vô úy. Tuy nhớ tôi không quán âm thanh đối tượng, mà tôi quán cái tâm năng quán của mình, khiến cho chúng sanh khổ não trong 10 phương. Quán âm thanh như vậy thì được giải thoát. Thứ hai, tôi xoay tri kiến của mình soi rọi nội tâm, khiến chúng sanh dù vào trong lửa mà lửa không đốt cháy, lửa dâm, lửa sân, lửa hận thù. Thứ ba, tôi quán tánh nghe xoay vào nội tâm, khiến chúng sanh dù có bị nước to cuốn đi mà không hề bị chìm đắm. Nước ái, nước nhẹ dạ yếu lòng, nước yêu thương mù quáng. Thứ tư, tôi đoạn diệt hết vọng tưởng, không còn tâm sát hại, khiến chúng sanh dù phải vào trong cõi nước của quỷ, quỷ cũng không hại được quỷ sát, quỷ đạo, quỷ dâm, quỷ thấy ác, nghe ác và làm ác. Thứ năm, tôi huân tập cái tánh nghe, nghe vào tự tánh, tánh thấy, tánh ngửi, tánh nếm, tánh xúc. Biết cũng như vậy, khiến chúng sanh đang khi bị hại, dao mát, vũ khí, gãy rơi từng khúc chẳng xúc phạm được. Dao hai lưỡi, dao ưu sầu, dao tâm. Thứ sáu, tánh nghe, tôi huân tập đến độ tinh thuần, sáng suốt khắp trùm pháp giới. Tất cả những gì đêm tối không tồn tại được, khiến cho chúng sanh, dù ở gần bên với ác quỷ, dược xoa, cưu bàn trà, tỳ sát xà, phú đơn na vân vân, mà chúng không nhìn thấy được. Quỷ thô bạo, quỷ bất nghĩa, quỷ vô lương. Thứ bảy, tánh năng văn tôi quán xoay vào, thanh trần đối tượng tiêu vong, khiến chúng sanh xa tánh tất cả gông cùm xiềng xích không vương chạm đến thanh. Gông luật pháp, cùng hận thù vai trả, thích đấu tranh thì phi ân oán giang hồ. Thứ tám, tôi diệt âm thanh đối tượng,
tánh nghe viên mãn sanh sức từ cùng khắp, khiến chúng sanh đi qua đường hiểm mà giặc cướp không thể cướp được. Giặc phiền não có 6 thằng túc trực phục kích ở mắt tai, mũi, lưỡi, thân và ý để cướp của báo công đức của ta. Thứ 9, do tôi huân tập tánh nghe, được âm thanh tịnh, tách khỏi trần tướng, sắc thanh không cám dỗ được, khiến cho những chúng sanh đa dâm xa lìa được lòng tham dục nặng nề. Thứ 10, tôi chỉ lưu lại thuần một viên âm thanh tịnh, không còn đối tượng thanh trần, căn cảnh viên dung, dứt đối đãi năng văn sở văn, khiến chúng sanh xa lìa được tham sân si phẫn nhuế. Thứ 11, tiêu diệt thanh trần đối tượng, tôi xoay cái nghe về tánh bản minh, thân tâm cảnh giới trong sáng như lưu ly, chẳng vương chút trần ai vọng chấp, khiến chúng sanh xiển đề mê tối xa lìa câm điếc tối tâm. Nói không chân lý là câm, không nghe nổi chân lý là điếc, không nhận thức được chân lý là tối tâm. Thứ 12, viên dung các hiện tượng, tôi xoay tánh nghe trở về bất động, hài hòa thế gian mà không hủy hoại thế gian, cũng dường Như Lai 10 phương như số vi trần. Tôi ở bên mỗi Phật làm pháp vương tử, khiến trong pháp giới những chúng sanh không con, cầu có con trai, sanh được con trai phúc đức trí tuệ. Phúc đức trí tuệ chính là con trai đó. Thứ 13, 6 tăng tôi viên thông, soi sáng phong hai, khắp trùm thập phương thế giới, đứng trước đại viên kính ở trong Như Lai tàng. Tôi vâng lãnh những pháp môn bí mật của thập phương Như Lai, như vi trần không hề thiếu sót, khiến cho trong pháp giới những chúng sanh không con, cầu con gái, sanh được con gái tướng tốt đoan chính, phúc đức và dịu dàng, được nhiều người kính quý. Thứ 14, trong tam thiên đại thiên thế giới này, các pháp vương tử đông như số cát 62 sông Hằng. Trí tuệ và phương tiện giáo hóa chúng sanh mỗi ngày đều khác. Vậy mà chúng sanh chấp trì một danh hiệu của tôi bằng ngang với công đức chấp trì danh hiệu số lượng pháp vương tử nói trên. Bạch Thế Tôn, sở dĩ tôi được những điều ưu việt như vậy là do tôi tu tập pháp văn huân văn tu kim cang tam muội, cho nên tôi được tánh viên thông chân thật, gọi đó là 14 đức vô ý thí, đem lại phúc lành cho tất cả chúng sanh. Trực chỉ, nếu mọi người đệ tử Phật biết quay về quán chiếu cái âm văn của chính mình, thì Quán Thế Âm Bồ Tát thể nhập vào thân ta rồi vậy. Thân tâm ta lúc bấy giờ trở thành Quán Thế Âm Bồ Tát, vì chính ta là người đang quán cái âm văn màu nhiệm thanh tịnh sẵn có ở lòng mình. Kinh nói, do vô tác diệu lực văn huân văn tu kim cang tam muội, cho nên tôi và tất cả lục đạo chúng sanh trong 10 phương 3 đời cùng có một bi tâm như nhau, cho nên tôi và tất cả chúng sanh thành tựu được 14 thứ công đức vô ý thí. Rằng do 14 đức vô ý thí của Quán Thế Âm mà khiến cho chúng sanh xa lìa các khổ nạn, nhưng xét thâm nghĩa tàn ẩn bên trong giáo lý, ta thấy không phải do Quán Thế Âm có 14 đức vô ý thí rồi Bồ Tát đem bố thí để thay thế, để cứu khổ cứu nạn chúng sanh. Sự thật kinh đã nói, Quán Thế Âm và tất cả chúng sanh trong 10 phương cũng có lòng bi như nhau, ý chí hướng thượng như nhau, bi ngưỡng, cho nên nói rằng Quán Thế Âm có đồng nghĩa với tất cả chúng sanh cũng đã có. Quán Thế Âm tu pháp văn huân văn tu kim cang tam muội đã được tự tại giải thoát, thì chúng sanh hành theo pháp văn huân văn tu rồi cũng được giải thoát xa lìa tất cả khổ ách là lẽ tất nhiên. Là đệ tử Phật hãy chín chắn tư duy, đừng để thói quen ỷ lại nơi cái gọi là tha lực siêu hình ám ảnh, trông cậy Quán Thế Âm bằng những ý niệm mong chờ mòn mỏi, những ngôn ngữ cầu khẩn thiết tha mà thiệt mất một đời, vào biển tính số cát đến ngân khố đến tiền, vô ích cho bản thân một kiếp. Đức Thế Tôn ta hy sinh cả cuộc đời vương giả đi tìm chân lý chẳng ngại gian lao, rồi 49 năm dài rài đây mai đó, thuyết giáo độ sanh, nói hẹp nói rộng, nói biệt nói viên, nói tiệm nói đốn, vận dụng vô vàn phương tiện để lại cho chúng ta 3 kho tàng giáo lý. Đó không phải là tha lực Phật, gia bị cho chúng ta là gì? Là đệ tử Phật mà phủ nhận tha lực Phật, tha lực Bồ Tát gia bị, là bọn con cá của ma,
nhưng toàn bộ giáo lý Phật trước sau như một, không có vấn đề ân sủng ô dù. Vì ô dù ân sủng là hành động phản bội quy luật nhân quả, phát triển khách quan của hiện tượng vạn hữu trong vũ trụ. Quán Thế Âm có 4 đức nhiệm màu không thể nghĩ bàn. Bạch Thế Tôn, tôi được viên thông vô thượng, cho nên có 4 đức vô tác nhiệm màu không thể nghĩ bàn. Thứ nhất, tôi xoay tánh nghe để nghe tiếng mầu nhiệm của nội tâm. Tánh nghe này không chút nhiễm ô, tôi ngăn dứt tất cả âm thanh đối tượng của nhĩ căn. Bây giờ tánh thấy, nghe, ngửi, nếm, xúc, biết của 6 căn, còn là một tánh giác thanh tịnh, có thể dùng thay thế cho nhau mà không ngăn ngại. Tôi còn có thể hiện ra nhiều hình tướng và nói vô số chân ngôn bí mật, từ 1 đầu, 3 đầu, 5 đầu, 7 đầu, 9 đầu, 11 đầu, 108 đầu, 1.000 đầu, 10.000 đầu cho đến 84.000 đầu. Tôi có thể hiện ra 2 tay, 4 tay, 6 tay, 12 tay, 14 tay, 16 tay, 18 tay, 20 tay, 24 tay, 108 tay, rồi 1.000 tay, 10.000 tay cho đến 84.000 tay uyển chuyển. Tôi có thể hiện ra 3 mắt, 4 mắt, 9 mắt, 108 mắt, rồi 1.000 mắt, 10.000 mắt cho đến 84.000 con mắt thanh tịnh, hoặc từ, hoặc uy, hoặc định, hoặc tuệ cứu độ chúng sanh được đại tự tại. Thứ hai, tánh nghe và suy nghĩ của tôi thoát ngoài 6 trần, như âm thanh luồn xuyên qua vách. Do sức nhiệm màu vô tác, tôi hiện nhiều hình tướng, nói nhiều chân ngôn, đem lại cho chúng sanh sức vô úy. Vì vậy, cõi nước trong 10 phương nhiều như vi trần đều gọi tôi là Bồ Tát Thí Vô Úy. Thứ ba, sự tu tập của tôi là phát huy căn bản thanh tịnh sẵn có, nên tôi được viên thông mầu nhiệm. Đi đến thế giới nào, chúng sanh cũng xả thân hy sinh trân bảo cầu được tôi thương xót. Thứ tư, tôi có được Phật tâm, chứng độ đến chỗ cứu cánh, cho nên có thể đem các thứ trân bảo cúng dường thập phương Như Lai, đến như lục đạo chúng sanh trong pháp giới. Muốn cầu con được con, muốn cầu tam muội được tam muội, muốn cầu trường thọ được trường thọ, cho đến cầu đại niết bàn cũng được đại niết bàn. Bạch Thế Tôn, nay Phật hỏi nguyên nhân chứng đắc viên thông, xin thưa rằng tôi từ cửa ngõ nhĩ căn quán chiếu đến tột cùng viên mãn về âm văn, nghe và tiếng mà được tám muội. Đối với tôi, tư duy và quán chiếu tánh nghe và tiếng của nhĩ căn là ưu việt nhất. Bạch Thế Tôn, Đức Quán Âm Như Lai từ thuở xa xưa ấy đã khen tôi khéo được pháp môn viên thông. Ở trong đại chúng, Phật thọ ký cho tôi danh hiệu Quán Thế Âm, bởi vì tánh nghe và thấy tròn sáng châu biến 10 phương. Danh hiệu Quán Thế Âm cũng phổ cập trong lục đạo chúng sanh 10 phương thế giới. Trực chỉ như chúng ta đã biết, Quán Âm hay Quán Thế Âm chỉ là nhân cách hóa một pháp môn chỉ quán, mà lục đạo chúng sanh trong 10 phương ai cũng sẵn có cái khả năng chỉ quán như vậy. Để được chứng viên thông, người đệ tử Phật có tư duy trong yên tĩnh, có thực hành chỉ quán sẽ nghe được tiếng lương tâm mầu nhiệm của mình, không cần có thanh trần đối tượng. Chừng nào hành giả nghe được âm vang đó thường xuyên liên tục ở lòng mình, thì 32 ứng tăng, 14 đức vô úy, 4 diệu đức nhiệm màu chỉ là sự biểu hiện vô tác, không cần gắng sức dụng công mà tự có. Như ánh sáng sẵn có của mặt trời rạng rỡ buổi ban mai, nhiều đầu tất nhiên nhiều óc. Có được nhiều bộ óc, con người sẽ có khả năng tư duy nhận thức nhiều. Người không có tư duy không thể là người thông minh được. Nhận thức chân lý đòi hỏi phải nhiều tư duy hơn cả người thông minh của thế trí. Do vậy, Bồ Tát cần có nhiều đầu, nhiều bộ óc để tư duy, mắt để mà thấy, thấy để mà nhận biết. Muốn thấy nhiều cần có mắt nhiều. Là đệ tử Phật, phàm phu cũng như thánh vị, pháp chí tu nhân, ai cũng mong giác ngộ chân lý giải thoát vô minh, cho nên cần thấy nhiều để nhận thức, biết nhiều để quan sát tư duy. Một tướng lãnh ở thời đại văn minh khoa học quan sát chiến trường cần có viễn vọng kính để tầm quan sát được rộng xa, để nhận thức đánh giá lực lượng tương quan giữa quân ta và quân địch. Sự hóa hiện nhiều mắt của Bồ Tát Quán Thế Âm nhằm dạy bảo mọi người đệ tử Phật về sự cần thiết thấy xa và hiểu rộng.
tai để mà làm việc. Mọi thành tựu cụ thể trong cuộc sống con người là do tai. Nói cách khác, tai là công cụ hữu hiệu nhất để thực hiện cụ thể hóa nguồn trí tuệ thông qua bộ óc điều khiển của con người. Trí tuệ, tài năng hay sự khéo léo không thể không biểu lộ qua sự thực hiện của tai. Bồ Tát là người đang đi trên đường tìm chân lý. Vì cần tư duy nhiều nên nói Bồ Tát đầu nhiều, vì cần thấy biết nhiều nên nói mắt nhiều, vì cần thực hành nhiều nên nói tai nhiều, vì cần truy hành hợp nhất cho nên nói Bồ Tát nhiều đầu, nhiều mắt và nhiều tai. Sự thật tất nhiên không thể có một con người đầu mắt loạn khởi, tai mọc tua tủa, nhìn qua như trái lông chôm. Nếu có một con người thật như vậy thì quả là một quái thai vô tiền khoáng hậu. Đức Thích Ca Mâu Ni là một đức Phật. Phật là đấng Lượng Túc Tôn, Lượng Túc Tề Tôn. Chẳng lẽ Quán Thế Âm vượt ngoài hàng Lượng Túc của thập giới thánh phám? Người đệ tử Phật hãy sử dụng lý trí mà tư duy. Đừng để cho Phật đau lòng chỉ vì ý kinh giải nghĩa mà hàm oan cho ba đời chư Phật. Hết cuốn băng thứ tư. Xin nghe tiếp băng sau.